Tiếp theo là món thứ 9 dành cho Giáng sinh. 9. Bánh mì cuộn, bánh mì men, dinner roll. Giới thiệu món ăn. Bánh mì tươi mềm, dùng để ăn kèm với các món thịt và nước sốt trong bữa ăn chính. Cách làm: chuẩn bị nguyên liệu: bột mì đa dụng 500g, sữa tươi không đường 250ml, làm ấm, men nở khô, ri 10g, bơ lạc 50g, để mềm, trứng gà 1 quả, gia vị, đường, muối. Các bước thực hiện: kích hoạt men, trộn men với một chút đường và sữa ấm, để yên 5-10 phút cho men nổi bọt, trộn bột mì, đường, muối, trứng và hỗn hợp men. Nhào bột cho đến khi dính thành khối, cho bơ mềm vào nhào tiếp cho đến khi bột đàn hồi, không dính tay, khoảng 10-15 phút, ủ bột ở nơi ấm áp cho đến khi bột nở gấp đôi, khoảng 1-1-5 giờ, chia bột thành các phần nhỏ, khoảng 50g một cái, cuộn tròn và xếp vào khay nướng. Ủ lần 2 trong 30 phút, nướng ở nhiệt độ 180 độ C trong khoảng 15-20 phút cho đến khi bánh vàng. Trình bày và thưởng thức. Bánh mì thường được bày trong một chiếc giỏ lót khăn vải, ăn kèm bơ mềm hoặc chấm với sốt gravy. Những điều lưu ý: sữa không được quá nóng, dưới 45 độ C, để tránh làm chét men. Mời các bạn tiếp tục xem món thứ 10.